Không phải ngẫu nhiên xứ Quế được mệnh danh là một trung tâm Phật giáo và có hệ thống hàng trăm ngôi chùa cổ ở khắp nơi, gắn liền với kiến trúc đền đài, lăng tẩm và các danh lam thắng cảnh hữu tình. Những nơi mà ngày xưa các vua chúa triều Nguyễn một thời an cư thịnh vượng. Họ lấy các thiết chế văn hóa, các di tích chùa chiền làm nơi lan tỏa tín ngưỡng tâm linh thờ Phật, giáo dục con người hướng Phật như là một cách nuôi dưỡng tư tưởng an dân bằng ước vọng thái bình cho dân tộc. Còn ngày nay, khi cuộc sống đã thái bình an lạc, cuộc sống phát triển, thì hình tượng Đức Phật không chỉ tại tâm mà còn gắn liền với thiên nhiên non nước. Đó là những địa danh, những thắng cảnh mà con người thích đến chiêm bái viếng Phật trong tâm thế hòa quyện cùng thiên nhiên non nước hữu tình. Hôm nay điểm đến của chúng tôi là khu vực vùng núi Linh Sơn, nơi có thiền viện Trúc Lâm Bạch Mã, thuộc địa bàn xã Lộc Hòa, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế. Theo quốc lộ 1A rẽ vào đi được gần 10 cây số rồi mà vẫn chưa thấy tới. Bác tài Lê Minh Tuấn đành dừng lại hỏi đường. 4-5 cây số à? Để Tranh thủ khi xe dừng và bác tài hỏi đường, chúng tôi tạt vào một cơ sở làm gỗ thủ công mỹ nghệ nho nhỏ ven đường. Cứ ngỡ chàng trai trẻ này chỉ tập sự làm khâu gia công thôi, nhưng té ra phía bên kia đường là cả một gian trưng bày khá nhiều sản phẩm gỗ mỹ nghệ đã hoàn chỉnh do chính Trần Văn Tùng, tên của chàng trai này, tự tay làm. Điều đáng nói là Tùng tuy còn rất trẻ, không chỉ khéo mà còn rất chịu khó mày mò sáng tạo. Và gỗ anh làm chủ yếu là gỗ mít, tràm vàng, gỗ tra và gốc cây cà phê, nên hầu hết các tác phẩm gỗ mỹ nghệ giá cả rất phải chăng. Tùng nói rằng tuy mới 19 tuổi nhưng anh có đến 5 năm làm nghề này, thế mới đáng nể chứ. Chả bảo sao người ta hay nói thợ điêu khắc gỗ hay thợ làm nhà rường cổ người Huế thường rất khéo tay. Nghĩ cũng đúng. Bởi lẽ lịch sử vùng đất cố đô này chẳng phải trước đây từng sản sinh ra biết bao bậc nghệ nhân điêu khắc đã phục vụ trong kinh thành dưới các triều vua Nguyễn hay sao? Chia tay chàng nghệ nhân trẻ Trần Văn Tùng, chúng tôi lại tiếp tục lên đường. Càng đi sâu vào, con đường càng lên cao, trở thành đường độc đạo và vắng vẻ. Cuối cùng thì cũng tới nơi. Trước mắt chúng tôi là một cái hồ khổng lồ, có tên là Hồ Trùi, một công trình thủy lợi trữ nước lớn nhất hiện nay của tỉnh Thừa Thiên Huế. Nghe nói hồ Trùi rất sâu và cá cũng nhiều, bởi hồ Trùi là vùng đệm của vườn quốc gia Bạch Mã. Muốn qua thiền viện Trúc Lâm Bạch Mã, du khách bắt buộc phải đi thuyền thôi. Mỗi thuyền không quá 10 người, và cũng bắt buộc mặc áo phao cho an toàn rồi mới được lên thuyền. Để cơ động cho việc tác nghiệp, chúng tôi quyết định chia làm 2 nhóm đi 2 thuyền khác nhau. Mùa này trời mưa phùn lất phất nên bầu trời xám xịt. Những đám mây lãng đãng trên dãy núi mờ xa làm cho tượng Phật Thích Ca Lộ Thiên càng thêm mờ ảo, huyền bí.
Còn mặt hồ có đường kính rộng khoảng 500 mét, phẳng lặng như mặt gương, nằm giữa một không gian trời nước mênh mông. Để lên tới thiền viện Trúc Lâm Bạch Mã, chúng tôi lại phải tiếp tục leo 172 bậc tam cấp dựng đứng. Thấy vài thành viên tỏ ra ngán ngại, chúng tôi bèn động viên nhau. Mệt cũng phải đi, đã tới đây rồi thì chần chờ gì nữa. Lên tới đỉnh, qua khỏi cổng lớn, tất cả chúng tôi đều choáng ngợp trước cảnh quan nơi đây, vừa đẹp vừa tôn nghiêm, thanh tịnh, bởi những công trình kiến trúc của thiền viện được xây dựng hài hòa trong một quần thể rộng lớn, trồng nhiều kỳ hoa dị thảo, với tổ đường, chánh điện, tăng đường, trai đường, phương trượng, lầu chuông và tháp xá lợi, quần tụ lọt thỏm giữa ngàn xanh của khu rừng nguyên sinh tươi tốt. Và đây là khu vực lầu chuông với chiếc đại đồng chuông khổng lồ, và bài thơ của vua Trần Nhân Tông khắc trên thành chuông như một lời nhắc nhở người đời. Tuy cuộc sống trần gian dù giàu sang phú quý, tài sản nhiều, nhưng nó không tồn tại vĩnh cửu mãi mãi, mà một ngày nào đó sự vô thường sẽ đến. Chỉ có tinh thần đạo đức hướng Phật làm điều nghĩa cho đời là tồn tại mãi mà thôi. Ở đời vui đạo hãy tùy duyên, đói đến thì ăn, mệt ngủ liền. Trong nhà có báo thôi tìm kiếm, đối cảnh không tâm chớ hỏi thiền. Chánh điện là một không gian tín ngưỡng rất tôn nghiêm. Thiền viện Trúc Lâm Bạch Mã được Hòa Thượng Thích Thanh Từ sáng lập. Trúc Lâm Bạch Mã là ngôi thiền viện đầu tiên của miền Trung, tiếp nối dòng thiền từ Trúc Lâm Yên Tử ở Quảng Ninh, Trúc Lâm Tây Thiên và Trúc Lâm Đà Lạt. Khu tổ đường có tượng Bồ Đề Đạt Ma đứng giữa, cao 3,5 mét. Bên dưới là tượng ba vị tổ Trúc Lâm đang ngồi, cao 2 mét. Tất cả đều bằng sa thạch. Khu chánh điện thờ Phật Thích Ca Mâu Ni. Bên phải chánh điện là nơi các tăng đi. Tất cả đều ngó xuống lòng hồ trong xanh, lùng lên bóng nước. Tức là tìm cho ra tu để thế nào mà con thấy được có tâm Phật ở trong mình. Tức là Đức Phật thì ngoài ba khu vực ngoại viện, tăng viện, ni viện, khách đứng trên cổng tam quan nhìn ra trước mặt sẽ thấy một hình tượng Phật Thích Ca đang ngồi trên một đảo nhỏ xanh biếc giữa hồ. Đó là Phật Thích Ca Lộ Thiên, cao 24 mét, nặng 1.500 tấn bằng đá. Rời núi Bạch Mã, thiền viện Trúc Lâm và hồ Trùi, chúng tôi tìm đến một địa danh tín ngưỡng khác cũng gắn với thắng cảnh thiên nhiên non nước. Đó là Huyền Không Sơn Thượng ở thôn Chầm, xã Hương Hồ, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế. Hình như khu vực rừng núi này vừa mới qua một cơn mưa lớn thì phải. So với lộ trình đến thiền viện Trúc Lâm Bạch Mã thì đường đến Huyền Không Sơn Thượng cũng là đường độc đạo, luôn khúc khuỷu, quanh co, heo hút và vắng vẻ, lại gặp trời mưa trơn trượt nên khó đi hơn rất nhiều. Nếu như thiền viện Trúc Lâm có chánh điện nằm vút trên cao theo thế phong thủy, tựa lưng vào dãy núi Bạch Mã, thì ngược lại chùa Huyền Không Sơn Thượng
vị thế cũng nằm trên non cao, nhưng quần thể các thiết chế thờ tự, chiêm bái và sinh hoạt tín ngưỡng lại nằm ẩn dật dưới một thung lũng xanh ngát cây xanh, với nhiều hoa thơm cỏ lạ như trong truyện cổ tích. Quả là một ngôi chùa độc đáo, lạ lẫm. Ai đến cũng có thể cảm nhận cái sự gần gũi của thiên nhiên và con người. Nghe đạo hương rừng theo gió đến, đọc thơ trăng sáng vượt non về. Thưa quý vị các bạn, sau khi vượt gần 15 cây số đường đèo dốc quanh co thì Minh Đông cùng nhóm làm phim của truyền hình Đồng Tháp đã đến với chùa Huyền Không Sơn Thượng, một ngôi chùa nằm treo leo trên núi Chầm. Trước khi đến đây thì Minh Đông đã từng nghe về những nét đặc trưng của ngôi chùa này. Đây là một ngôi chùa hòa quyện với thiên nhiên, có lối kiến trúc pha lẫn sự trang nghiêm của những ngôi chùa truyền thống với những nét văn hóa rất quê. Huyền Không Sơn Thượng thuộc hệ phái Phật giáo Nam Tông, được Thượng tọa Thích Giới Đức khai sơn năm 1989. Quan sát chúng tôi thấy khuôn viên chùa là một khu vườn xanh ngắt với rất nhiều giò hoa phong lan quý. Mưa rã rít suốt ngày kiểu này, thấy tội cho các cameraman của đoàn phim quá. Thầy trụ trì không có ở chùa, và vì trời mưa nên chúng tôi không thể đi tham quan hết các địa điểm trong khuôn viên chùa như Am Mây Tía, Nghinh Lương Đình, nhà khách, Chúng Hòa Đường, tức nhà sinh hoạt, Quá Thiện Đường, tức nhà ăn, Tăng Xá, Cốc Liêu Chư Tăng Ni, vân vân, nên chỉ ghé vào chánh điện mà thôi. Theo lời thầy Thích Đức Thiện thì chánh điện là biến thể của một ngôi nhà sườn đậm kiểu văn hóa Huế, mái thấp và đơn sơ theo lối phong cách kiến trúc đơn giản để giữ dáng dấp hồn nhà Việt thuần khiết, lấy sự hài hòa với thiên nhiên với hồn thơ làm ý tưởng chủ đạo. Quan điểm làm nhẹ đi vai trò tín ngưỡng thuần túy để lấy trọng tâm là hướng con người sống thiền sống đạo. Và tượng Phật đặt chính giữa gian mà có cảm giác lộ thiên, như hòa thân bất hoại vào vũ trụ, tỏa tinh thần hỷ xả với mọi tâm linh. Thì sẽ có chức sắc. Nhưng mà nói với lúc này thì không có chức sắc. Thì mình cũng giờ rằng mình cũng Bên ngoài trời vẫn còn mưa lất phất. Mưa làm cho cảnh quan buổi xế chiều ở chốn non cao hẻo lánh này càng thêm lạnh lẽo và hoang vắng. Và tiếng chuông chiều có thể làm cho khách lãng du như chúng tôi lên non viếng Phật cảm thấy buồn và khác lạ so với sự náo nhiệt ở chốn thị thành. Nhưng với những người đang tu hành, nguyện gửi lòng mình vào cửa Phật, thì sự thanh tịnh như thế này chính là một phần ranh giới giữa đạo và đời.